summer falling winter dreams. Chào mừng các bạn đến với kênh Hát kết nối ngôn ngữ du lịch và di trú. Bài học từ vựng tiếng Hàn, chủ đề tên các quốc gia. Hàn Quốc, Hàn Quốc. Inbon, Nhật Bản. Trung Quốc, Trung Quốc. Taiwan, Đài Loan. Hồng Kông, Hồng Kông. Biệt thự Nam, Việt Nam. Lao Sử, Lào. Campuchia, Campuchia. Thái Quốc, Thái Lan. Philippines, Philippines. Singapore. Malaysia. Indonesia. Indo, Ấn Độ. Hồ Chu, Úc. Dung Cúc, Anh Quốc. Phương Hăng Sử, Pháp. Thô Kỳ, Đức. Các bạn đọc nối chữ K lên kết hợp với chữ in, mình đọc thành Thô Kỳ, Đức. Italia, Ý. New Zealand. Holland, Hà Lan. Finland, Phần Lan. Poland, Ba Lan. Egypt, Ai Cập. Turkey, Thổ Nhĩ Kỳ. Brazil, Brazil. Mexico. Chile là đất nước Chile nè. Canada, Canada. Bài học về tên các quốc gia trong tiếng Hàn đến đây mình tạm dừng. Hẹn gặp lại các bạn trong những cái video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.